xa. Chào cô chị. Rồi chị, mình làm nón luôn đây hả chị? Nón đi. Vẽ như kia chị. Đây vẽ một cái nón như thế này vẽ. Em xin phép quay lại chị. Cái nón như này thì họ vẽ theo ý tưởng của họ. Tùy theo ai vẽ. Ủa thế nhưng mà cái nón như này khâu lâu lắm. Đấy. Nón này chỉ có 2 lớp gì nhỉ? Thì đấy nó có 2 lớp thì đúng đủ. Phải 3 lớp. Đủ 3 lớp. Mà 2 lớp lá với một cái lớp trăng nữa. Đây. Khách vẽ xong còn yêu cầu gửi lại để treo làm kỷ niệm này. Đây. Thì trên này kìa, con bè này đổi mà cài nó ra cái kia đúng không? Thì chắc nó lấy cái mà vẽ hoa. Cái vẽ hoa cái hoa hồng hồng đấy. Con bè nào mà đây nó đây, là lạ vẽ. này. Nó lên giờ lạ. Đấy, khách vẽ rồi gửi lại để làm kỷ niệm. Tưởng cầm về luôn. Nhưng mà cái khách này là họ thích mình treo lên để làm kỷ niệm. Đúng ra. Khách này là xong đúng rồi rồi. bên tiền xong rồi họ lại yêu cầu là mình treo lên để làm kỷ niệm. Còn đâu thường thường là họ vẽ xong là họ mang đón về. Còn mấy khách này là họ nói chung ảnh luôn bà. treo ở đây để làm kỷ niệm. Cái lá này ban đầu em cứ nghĩ rằng là lá cọ. Này là Không phải lá cọ. Là cây cọ non. Cọ non. Cọ non. Ở trên rừng mới có đấy. Cây cọ già. Trên rừng mới có. Tất cả nó đều ở rừng hết. Thì ở mình không có răng của nó cây này. Đấy, đấy là cọ non. Cọ non. Đây là cọ già của nó. Cây nó to, đây nó chỉ là một tàu của nó. Đấy, nhưng cái cây cọ non thì nó chỉ có tiền. Cọ non. Nhưng mà cái cọ non này thì về là phải vò mình cắt. Khi mà lấy về là nó xanh như cái rau ấy. Cái này thì phải đúng rồi, xong là phải là vò mình cắt xong phơi ra nó mới trắng như này. nhiều công đoạn lắm. Đấy. Em nghe nói nhiều công đoạn. Đấy, Xong công đoạn là khâu cái mũ trên này nữa cơ. Cái mũ đây, như thế này. đây như ví dụ khách về là họ sẽ cho rẻ cái là này này. Tách ra. Tách ra xong là Tách dùng ra cái xong rồi mình dùng cái nồi cơm điện kìa. Đấy, dùng cái bếp này để làm. Không được. Đây cái này là để la lá. Đấy, để là lá. Như ngày xưa là làm bằng cái bếp củi nó như này. Bếp củi. Đây. Thì những giờ cải tiến thì bằng cái này Bằng thì nó sạch nồi cơm sẽ điện hơn. nồi Cái này thì nó sạch sẽ, nó không bị ô nhiễm. chạy bằng điện đấy chứ. Rồi, Cắm điện cái này này. là Tôi cắm điện. Cắm điện. Nó tiện hơn, cái kia là đốt bằng củi thì La xong thì là phải lấy cái khung đây. úp à không phải úp mà là Khung đây thì là mình sẽ, đây gọi là khoanh vòng này, ở đây gọi là bứt vòng. Đây. Bứt là nó cứ bao giờ đủ được 15 cái sợi vòng này. Còn cái sợi trên này là nó bằng cái sợi kim loại này, có sẵn. Đấy, là một cái khung này nó có 16 vòng. Đấy, như cái sợi này nó có sẵn, mình chỉ việc tra và mình cũng phải bứt này. Nó bứt đủ 15 sợi từ đây, từ cái sợi này đổ lên đến đây, đủ 15 sợi. Bắt đầu mình mới lại xếp cái lá này lên. xếp từng lá một à? Đây, lá mình sâu vào như này. Xong rồi để là cần phải sâu vào. Mình xếp này. Đây, mình xếp vào rồi nó chín được cái khung này thì nó Bắt đầu sang là khâu, chưa khâu nhỉ?
bắt đầu đây xong cái lớp là này thì mình bắt đầu mình đến lớp mo này. À cho lượt mo. Đây, lớp Như kiểu mo nang kiểu mo. đây là mo nứa này. Đấy, À. xếp cái lớp mo này. Đây là lớp thứ hai. Đây là lớp thứ hai. Thứ hai. Lớp thứ ba. Thứ ba lại thêm một lớp lá này nữa. Đây, lại Thêm lớp lá như thế này. này. Thêm lớp lá. Đấy. Đây, ví dụ xếp những cái lớp lá này là khách có thể cho họ chêm những các cái mắt này vào đây. À. Đấy. Thì xong bắt đầu mình đến cái công đoạn khâu. À. Ồ, Xếp khâu. kín cái lá này là bắt đầu đến cái công đoạn khâu. Đây, khách chuyện này khâu. Khâu đấy. Khâu khó phết đấy nhỉ. Đấy, chuyện này khâu không muốn đứng lên. Ồ, như thế để làm một cái nón như thế này chắc phải tầm khoảng độ mấy tiếng? Tiếng không? Nếu mà Nửa ngày. làm bình thường một cái nón Làm thủ công bằng tay thôi. rồi bằng tay bằng tay. làm cái nón gọn. Đây. Đấy. Không phải soi cái nón này. Không, cái xanh ấy. Đấy, tất cả các màu không có hoa in kia là có tăng nha. Để đội bền phải cái loại này. Dầu bóng hay dầu điều. Cái này không, cái này nó không cái này. In vải ấy. Bên ngoài là vải. In hoa lên vậy. In hoa là vải. Đấy, cái lên cái nọ cái Cái này có phải quét không? không, cái đấy thì không, cái đấy thì thể độ thì không phải quét. Cái đấy không vải không? Cái đấy thì chỉ có chụp cái ni lông ngoài thôi chứ không phải quét. Cái không, để cái này đi. Cái này một cái em biếu, một cái em đội. Cái dầu này là đứng ngoài nắng nó bóng lắm. Cái này thì lại phải còn sơi mình gặp được nhau. À. Bóng lắm. Lấy cái hút vào đầu vào cột là Đấy, lại chỉ phải đi có- mua ngay có gì đâu. Sợ là một là làm mất mà hai là kiểu va vào đâu hay Em là đội ở là nhà thì- rồi cứ ra ngõ rồi em Mới- đội nón. mới hỏng thôi, chứ còn nếu mà để mà đội mà hỏng được cái nón thì hơi lâu. Ngày xưa Lâu cái gặp thời nhau thì nó không có bầu như cái ngày chuông. cái thích nó bầu như này cơ. Chuông này là bầu thôi. Vành nó rộng hơn mà nó là bầu này. Cái này nếu mà để Làm khô nào mà phải- em đi được. thì phải có biện pháp để mang được đi chứ. Ngày nào cũng phục vụ bà con mang đi ngay thì phải có biện pháp. Đi các hội chợ thì các cái người mà mua của mình người ta toàn đi tìm. Cái mỏng manh này mấy tiền đấy ạ? À, cái đấy thì có mấy chục thôi. Đấy. Cái này có khuôn này, nó khuôn ở đây, ở đây đâu? Ở đây này. Không. Đi đâu? Đây cái con những một về ra mà làm buổi đây có hôm có phụ không rồi sao lên lại rồi Nhất chỉ
vì nó nói làm nghèo không ưa vì nó nói làm thôi bị đục quá. Anh nhất là cái bát canh nóng là không ưa đứa đấy là đứa nó không có tiền. Lâu lâu nó ở xa về. Chắc là chạy đến nhà Dung để nhận nhiệm thôi, có được cái nào cũng chịu có đi nhá, chịu có